bộ ảnh của Bạch Lộc cho tạp chí Men Style thực sự tuyệt đẹp. Vẻ đẹp hoang dã của cô ấy đã định nghĩa lại tiềm năng của chính mình. Bạch Lộc xinh đẹp và sở hữu thân hình nóng bỏng, cô có khuôn mặt thanh tú, nhưng đôi lông mày lại toát lên vẻ mạnh mẽ, can đảm, khiến cô nổi bật giữa các nữ diễn viên sinh sau năm 1990. Bạch Lộc, một nữ diễn viên nổi tiếng, đã thực hiện nhiều bộ ảnh vô cùng ấn tượng. Giống như bức ảnh này, cô diện một chiếc váy quây màu hồng đính sequin, tựa lưng vào ghế sofa, để lộ bờ vai trắng mịn và tựa mặt vào tay, khoe trọn vóc dáng thanh tú vô cùng gợi cảm và quyến rũ. Bạch Lộc, một cựu người mẫu, sở hữu những đường nét mềm mại, thanh tú, vẻ ngoài tươi tắn, rạng rỡ, mang đến cho người nhìn cảm giác rất dễ chịu. Hơn nữa, thân hình quyến rũ, gợi cảm của cô ấy càng làm tăng thêm vẻ nóng bỏng. Bạch Lộc diện một chiếc váy hè trắng họa tiết hoa, khuôn mặt xinh đẹp thanh tú, mái tóc đen buông xõa tự nhiên, để lộ bờ vai trắng ngần và khe ngực gợi cảm, khoe trọn vóc dáng quyến rũ chết người. Lần này, Bạch Lộc gây sốt trên mạng xã hội không phải vì bộ phim mới hay vẻ ngoài lộng lẫy trên thảm đỏ, mà là vì cô tham gia chương trình Running Man và hợp tác với Lee Yoon Rui, dẫn đến việc cô bị chỉ trích trong ngôn ngữ của ngành giải trí. Đó là trường hợp sự thổi phồng cặp đôi phản tác dụng. Hai người được ghép đôi, mặc trang phục cùng tông màu, và chàng trai trong phim Xiao Lin đã chăm sóc Bạch Lộc rất chu đáo. Bạn không đọc nhầm đâu, đó là kiểu chăm sóc đặc biệt mà người xem có thể cảm nhận được ngay cả qua màn hình. Sự ăn ý giữa các diễn viên quá tuyệt vời, cứ như thể họ đã xem lại kịch bản từ trước vậy không? Chính xác hơn là như đạo diễn đã chỉ đạo các động tác diễn xuất qua tai nghe. Cũng có lý do chính đáng, bộ phim truyền hình của họ đóng chung dự kiến sẽ phát sóng vào tháng 5 này. Chiến lược ghép đôi một cặp trong chương trình giải trí, sử dụng chương trình để quảng bá phim và sau đó phim lại hỗ trợ chương trình, điều này được gọi là tiếp thị theo kiểu bồi dưỡng trong giới hâm mộ. Nhưng vấn đề là sự kiên nhẫn của người hâm mộ Bạch Lân đã bị thử thách đến giới hạn bởi tất cả các cặp đôi trước đó. Không phải là không thể xào được, nhưng món này có vị quá đậm đà, giống như mấy đầu bếp cho quá nhiều muối vào món ăn vậy. Bạn biết là họ muốn tăng hương vị, nhưng khi món ăn được dọn ra, bạn chỉ biết tặc lưỡi và thở dài. Những phản ứng trên Weibo khá thú vị, một số người đã lục lại những cuộc phỏng vấn cũ của Bạch Lộc, trong đó cô ấy nói rằng mình không tham gia vào việc tạo dựng hình ảnh cặp đôi. Phát ngôn này, giờ đây được đưa ra và so sánh với những tương tác của cô ấy trên chương trình, đã trở thành một dạng phản ứng ngược. Một ý kiến khác cho rằng Xiao Lin quá quan tâm, đến mức gây khó chịu. Tuy nhiên, xét cho cùng, vấn đề này hầu như không liên quan gì đến bản thân các diễn viên. Đây chỉ là một chương trình tạp kỹ, chỉ cần vài đoạn cắt ghép, một đoạn nhạc nền là họ có thể tạo ra bất kỳ sự mơ hồ nào. Vấn đề thực sự nằm ở môi trường thị trường hiện tại, các nền tảng đang vật lộn với sự tăng trưởng người dùng trì trệ, các công ty sản xuất gặp khó khăn trong việc thu hút nhà quảng cáo, và các diễn viên thì thất vọng trước tác động khó lường của việc phát sóng phim truyền hình. Ai cũng đang lo lắng đến mức họ phải dùng đến phương pháp thô sơ nhất, quảng bá bằng cách ghép đôi, để tạo ra sự chú ý một cách cưỡng ép. Nó giống như dùng búa đập vỡ quả óc chó, bạn đập vỡ được vỏ, nhưng phần nhân bên trong cũng bị thối rữa. Bộ phim Công Chúa Sang dự kiến sẽ ra mắt trong năm nay, và cặp đôi này lẽ ra có thể ngồi chờ phim lên sóng và tận hưởng sự chú ý. Tuy nhiên, Lee Yoon Rui và Meng Ji gần đây đã xuất hiện trên các chương trình giải trí vào những thời điểm khác nhau. Trong một cảnh quay, Xiao Lin ngồi bên trái, còn chị Meng luôn ngồi bên phải, và giữa họ luôn có ít nhất hai người khác. Người hâm mộ vô cùng phẫn nộ, sau khi theo dõi họ suốt thời gian dài, dành cho họ rất nhiều tình cảm cả trên mạng lẫn ngoài đời. Việc đột ngột muốn giữ khoảng cách này có ý nghĩa gì? Nhóm thảo luận chuyên đề cảm động đang thực sự trở nên xúc động. Một số người đang khơi lại những bất bình cũ, nói rằng hai người họ từng có những màn xuất hiện chung quá táo bạo đến mức có thể dùng làm ví dụ điển hình. Sự im lặng đột ngột hiện nay chỉ là vì bộ phim mới của họ với Bạch Lục sắp lên sóng vào tháng 5. Logic của fan CP rất đơn giản, bạn muốn tận hưởng những lợi ích từ Công Chúa Sang, nhưng cũng không muốn bị chỉ trích trước khi bộ phim mới lên sóng. Chẳng phải đó là muốn cả hai sao? Mạnh Tử Di bị chỉ trích, và Bạch Lục cũng không thoát khỏi. Thêm dầu vào lửa là những hành động đáng ngờ của chính Lý Vân Thù. Ông đã kể lại vụ thuyền chuối lật tai tiếng trên chương trình. Ông ta đặc biệt nhắc đến Bạch Lộc và fan Trân Khâng, đào sâu vào từng chi tiết. Còn khi nói đến Meng Ji, ông ta chỉ đơn giản gọi cô ấy là hai cô gái. Việc không nêu tên thậm chí còn tàn nhẫn hơn việc nêu tên. Hành động này sẽ khiến bất kỳ ai am hiểu ngành này đều sững sờ. Người hâm mộ của cặp đôi cảm thấy bị phản bội. Ban đầu, cả hai đều khẳng định đây là tình yêu sét đánh, nhưng giờ đây, khi người đàn ông đã chủ động chia tay, tất cả những khoảnh khắc ngọt ngào trước đó đều trở thành trò cười. Thực ra, điều này không khó hiểu, một bộ phim truyền hình dài tập với ngày phát sóng đã định, một chương trình mới sắp lên sóng, người hâm mộ từ cả ba phía, cộng thêm một người quay phim ở hậu trường một chương trình tạp kỹ. Mạng lưới quan hệ này phức tạp hơn cả kịch bản, việc chia rẽ một cặp đôi không bao giờ là điều mà một người có thể quyết định được.
nhưng người nào chủ động trước sẽ là người bị chỉ trích đầu tiên. Lần này, thời điểm Lee Hyun Lui hành động quả thực khá tinh tế. Nói cách khác, nó giống như việc đột ngột dừng một ván mạt trược buộc hai người chơi còn lại phải tính toán lại bài của mình. Lần trước, cả hai vẫn có thể trêu đùa nhau trong buổi phát trực tiếp, nhưng giờ đây tên của họ đã trở thành những từ ngữ nhạy cảm. Cư dân mạng đã phản ứng trực tiếp, lục tìm nhiều ảnh chụp màn hình và tài liệu cũ và ngay lập tức hướng sự chú ý về Bạch Lộc. Điều thú vị ở đây là hầu hết những người chỉ trích bà ấy đều không thể giải thích chính xác bà ấy đã làm gì. Họ không hề ăn cắp cặp đôi CP của ai, không chủ động cố gắng lọt vào danh sách chủ đề thịnh hành và thậm chí không đưa ra phản hồi tử tế nào. Việc một diễn viên từng đóng chung với một diễn viên nam không có nghĩa là họ phải gánh chịu gánh nặng cảm xúc của khán giả. Logic này không đúng trong bất kỳ ngành nghề nào. Những người làm việc trong ngành điện ảnh và truyền hình nên biết rằng mối quan hệ giữa các nghệ sĩ tốt hay không thường phụ thuộc vào việc họ có thể cùng tồn tại trong một đoàn làm phim hay không. Các bộ phim và chương trình truyền hình của Bạch Lộc trong những năm đó chủ yếu được quay trong thời gian cao điểm, khi một cảnh quay hoàn thành trong một lần bấm máy, cảnh tiếp theo sẽ được quay ngay lập tức. Ai mà có thời gian để diễn cảnh tán tỉnh hay ve vãn ngoài màn ảnh chứ? Khán giả muốn thấy sự căng thẳng kịch tính, nhưng cuối cùng họ lại coi các mối quan hệ đời thực như những tình tiết cốt truyện. Điều này cũng giống như việc nhầm lẫn một bà phục vụ ở căng tin với một đầu bếp đạt sao Michelin, không? Nhưng điều đó cũng không hoàn toàn vô lý. Một số người hâm mộ bảo vệ thần tượng của họ theo cách giống như một người thợ máy già trong nhà máy. Người luôn cho rằng tất cả các ốp vít phải được siết chặt đến đúng lực siết mà ông ta yêu cầu để được coi là chuyên nghiệp. Ngay cả khi Bạch Lộc chỉ đứng đó mà không nhúc nhích, điều đó cũng sẽ được hiểu là một thái độ. Vậy thái độ của cô ấy như thế nào? Không có lập trường nào được đưa ra. Anh ấy không viết bài đăng dài dòng, không ngần ngại trả lời phỏng vấn và thậm chí không dùng bất kỳ biểu tượng cảm xúc nào. Đây chính là điều gây khó chịu nhất. Bạn không thể tranh luận với thứ không tồn tại. Nói quá nhiều về việc ai đó có bị oan hay không chỉ khiến bạn trông có vẻ kiêu căng. Nhưng nếu kỹ năng diễn xuất của một diễn viên chỉ có thể được duy trì nhờ những chủ đề đang thịnh hành, thì đó thực sự là một vấn đề. Tình cảnh của Bạch Lộc giống với một bác sĩ phải làm ca đêm dài. Cuối cùng cô cũng cho bệnh nhân xuất viện, nhưng gia đình lại đổ lỗi cho cô vì không chọn đúng màu rèm cửa phòng bệnh. Người hâm mộ của Mạnh Tử Di bắt đầu chỉ trích Bạch Lộc, cho rằng cô ấy đang cố lợi dụng sự nổi tiếng của Tiểu Lâm. Bạch Lộc là gương mặt quen thuộc của chương trình Running Man nên cô ấy không cần phải dựa hơi người mới. Với hình ảnh sang trọng của mình, tại sao cô ấy lại làm ầm ĩ lên như vậy? Nói thẳng ra, đây không phải là mối quan hệ giữa sói và cừu, mà là mối quan hệ giữa voi và kiến. Voi có cần ăn thức ăn của kiến không? Lần này Bạch Lộc gặp phải vận rủi thật không đáng có. Cô đang ngồi ở nhà thì tai họa bất ngờ ập đến. Lý lẽ đằng sau những lập luận của người hâm mộ đôi khi khá buồn cười. Họ luôn cảm thấy thần tượng của mình đã phải chịu một mất mát lớn. Rồi họ tìm ra một loạt lý do yếu ớt để đổ lỗi và bỏ chạy. Sau đó cảm thấy mình vô cùng chính trực. Không, phải nói rằng họ cảm thấy mình đặc biệt đúng và đặc biệt giỏi trong việc chiến đấu. Nhưng những người chứng kiến hoàn toàn bối rối, không thể hiểu được điểm khởi đầu của lối suy luận này. Trong ngành giải trí, địa vị, thứ hạng và sự nổi tiếng đều là những thứ có giá trị thực sự. Bạn hoặc có chúng hoặc không. Đội của Bạch Lộc không hề ngốc nghếch, nếu không có giá trị đó, họ đã bị chà đạp từ lâu rồi. Họ sẽ không thể ngồi thoải mái như bây giờ. Vậy nên tất cả những màn tranh cãi qua lại này chỉ là vì người hâm mộ của họ cảm thấy nhàm chán và muốn thần tượng của mình cảm thấy vẫn còn được chú ý.